Hello, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tiếp tục với lại bài thơ Hoa Cúc Vàng luyện đọc khổ 3, khổ 4 nhé. Bây giờ các bạn nghe mình đọc khổ 3, khổ 4 một lượt trước nha. Hoa Cúc Vàng. Ồ, chẳng phải đâu. Mùa đông nắng ít, cúc gom nắng vàng vào trong lá biếc. Chờ cho đến Tết nở bông thành hoa, rực vàng hoa cúc, ấm vui mọi nhà. Rất hay đúng không nào? Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi từng câu một xem là có từ nào khó phát âm. Chúng ta sẽ cùng nhau tập phát âm nhé. Ồ, chẳng phải đâu. Á ngờ ăn, chờ ăn chăng hỏi chẳng. Ai ai, phải đâu. Mùa ua ua mờ ua mùa huyền mùa. Ô ngổ ông đậu ông đông mùa đông. Á ngổ ăn nở ăn năng sắc nắng. Nắng ít cúc gom nắng vàng. Á ngờ ăn vợ ăn vang huyền vàng. Vào trong lá biếc. O ngờ ông chờ ông trong. Chờ cho đến Tết. N đợi đến sắc đến. Tớ S Tết sắc Tết. Chờ cho đến Tết. Nở bung ung ngờ ung bờ ung bung. A nhờ anh thờ anh thanh huyền thành. O a oa hở a hoa nở bung thành hoa. Rực vàng hoa cúc. U cỡ ức rỡ ức rước nặng rực. An ngờ an vợ an vang huyền vàng. Hoa cúc ấm vui mọi nhà. O y oi mờ oi moi nặng mọi nhà. Ok, vậy là chúng ta đã cùng nhau đi xong toàn bộ bài thơ Hoa Cúc Vàng rồi đúng không nào? Rất là hay. Bây giờ các bạn cùng lắng nghe mình đọc lại một lượt bài thơ nhé. Hoa cúc vàng. Suốt cả mùa đông, nắng đi đều miết, trời đắp chăn bông, còn cây chịu rét. Sớm nay nở hết, đầy sân cúc vàng, thấy mùa xuân đẹp, nắng lại về trắng. Ồ, chẳng phải đâu, mùa đông nắng ít, cúc gom nắng vàng, vào trong lá biếc. Chờ cho đến Tết, nở bông thành hoa, rực vàng hoa cúc, ấm vui mọi nhà. Thời lượng của video đến đây cũng hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã quan tâm video và like chia sẻ cho mình nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé.